bài hát giữ em một thời mong mơ. Chú giọng gớm dễ sợ không? Giọng trầm với nhá, là rất là sâu lắng vậy đó. Bây giờ là hát bolero theo kiểu opera nè. Bài hát Hồ Bơi Cò Bơi Núi Cao Biển Sông Biết Đâu Cò Về. Cô bơi, cô bơi, có nghe lời ru ý ơi à ơi. Trả nhà kim tiêu cho kẻ kêu bạc kèo mô duyên sao nữa, đó là lòng. Na na, thầy mẹ tâm giang, thầy mẹ, thầy mẹ, na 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 na. Cánh tay cha chú kim cương nào soi sáng con tim. Chắc là em khóc suốt ngày phụ quy. Có phải đôi ta nhiều bước nhau đi. Chị em chúng ta phải luôn biết yêu thương nhau để mẹ được vui, được an yên giấc ngủ thôi. Mẹ ơi, chúng con vẫn mong được có mẹ chở che. Chị em chúng con sẽ luôn nhớ lời của mẹ. Vâng, mẹ ơi,
xôn nhà một người bình an. Nhà mình lắm ơi những sông dày vẫn còn mẹ đầy. Vậy mà năm nay đón xuân về không khóc trong ngày hôm nay, rất cố gắng để mà không khóc trong ngày hôm nay, bởi vì con biết là mẹ không có muốn mọi người ở lại phải buồn phải khóc nhiều mẹ. Thật sự là khi ngày tới hôm nay tụi con không còn được thấy mẹ nữa thì tụi con không thể nào chịu nổi. Mong là mẹ đừng có buồn. Con mong cho mẹ ở nơi đó mẹ nhất định phải hạnh phúc. Mẹ ở đâu thì mẹ cũng phải thật là hạnh phúc và luôn thật là hồn nhiên, thật là vui vẻ nha mẹ nhé. Cho Hiếu nói cái. Dạ, kính thưa mẹ, vẫn mong mẹ luôn ở thế giới mình sẽ trở thành một Bồ Tát sống, sẽ trở thành một, chúng con hứa với mẹ rằng chúng con sẽ cố gắng thật sống tốt để không phụ lòng mẹ, trở thành một người có ích cho xã hội, vẫn cố gắng học tập để lòng ở nơi xa đó nữa. Chúng con cũng thề mẹ ơi, cảm ơn mẹ đã là một thanh xuân của con và cũng như là đã xuất hiện ở trong tuổi thơ của các con. Các con sẽ mãi mãi không thể nào quên mẹ được. Con mong là mẹ ở thế giới bên kia sẽ luôn cười, luôn bình an, hạnh phúc. Con cảm ơn mẹ nhiều lắm. Con sẽ luôn giữ lời hứa với mẹ và con sẽ cố gắng học thật giỏi và hát thật hay để mẹ không phải bận tâm nữa. Cảm ơn mẹ. Những khúc âm tình cho đời.